Dẫu có huy hoàng đến đâu, con người cũng không thể quên ơn. Trong đời hãy luôn ghi nhớ, người đã cho ta mượn tiền khi ta khốn khó, người đã chống đỡ ta giữa những tháng ngày bấp bênh, người đã sẻ chia ngọt bùi khi ta đau khổ tận cùng, người nấu từng bữa cơm, pha từng thang thuốc lúc ta ốm đau, người vẫn yêu thương chân thành khi ta tay trắng không danh phận, người nhẫn nại chỉ dạy ta khi ta còn chưa hiểu gì về cuộc đời. Biết tri ân là nền tảng của đạo làm người. Người sống biết ơn sẽ thu phục lòng người. Người được lòng người sẽ được tôn trọng, mà người được tôn trọng ắt hẳn có phẩm chất. Làm người có thể tiền bạc ít một chút cũng không sao, nhưng đừng để ý chí trở nên nghèo hèn. Đừng vì thiếu tiền mà để tầm nhìn thu hẹp. Dẫu không thể với tới đỉnh cao vinh quang, thì cũng hãy sống hữu ích và có giá trị. Ngoại hình có thể không bắt mắt, nhưng nội tâm tuyệt đối đừng để xấu xí. Sự nhân hậu và lương thiện không đến từ vẻ bề ngoài, mà khởi sinh từ tâm hồn bên trong. Dẫu dáng hình nhỏ bé cũng chẳng sao, nhưng lòng dạ tuyệt đối đừng nhỏ nhen. Người ta vẫn yêu mến kẻ vai gầy lưng mảnh nếu người đó có tấm lòng ấm áp và bao dung. Thể trạng có thể yếu đuối, nhưng tinh thần nhất định không được nhu nhược. Người tinh thần bạc nhược thường bi quan, dễ nản. Hãy rèn luyện cho mình một tinh thần dũng cảm, có chính kiến và niềm tin vào bản thân. Tai mắt có thể chậm chạp, nhưng tâm trí không được u mê. Hãy luôn giữ cho lòng mình sáng, trí mình thông để có thể nhìn xa, thấy rộng. Làm người có thể lạnh lùng một chút, nhưng đừng trở nên tàn nhẫn. Đừng để sự cứng rắn biến thành dã tâm, biến mình thành kẻ độc ác. Nếu không ai dám vào địa ngục, thì ai sẽ cứu rỗi thế gian. Thông minh cũng tốt, nhưng đừng tự phụ cho mình là giỏi nhất. Bởi nếu bạn cho rằng cả thế giới này toàn là kẻ ngốc, thì có lẽ kẻ ngốc thực sự là chính là bạn. Lười biếng một chút có thể tha thứ, nhưng đừng biến mình thành người mải mê trốn tránh trách nhiệm. Việc cần làm hãy làm trọn vẹn. Hãy biết cống hiến nếu không muốn trở thành gánh nặng cho xã hội. Tiết kiệm là điều tốt, nhưng đừng quá tính toán vì tiền. Nếu đánh giá con người bằng đồng tiền, sớm muộn bạn cũng trở thành nô lệ của nó. Khoan dung là đức hạnh, nhưng đừng để lòng tốt của mình bị người khác lợi dụng. Hãy tha thứ, nhưng phải biết giữ giới hạn, giữ lấy lòng tự trọng và quy tắc của chính mình. Khổ cực một chút cũng không sao, nhưng đừng để nỗi khổ kéo dài mà không tìm cách vượt qua. Cuộc đời là bài học vươn lên, là hành trình hiểu rõ nhân quả. Khi bạn nhìn thấy điều tốt ở người, bạn sẽ thấy cuộc đời này tươi đẹp. Khi bạn tìm thấy ý nghĩa trong mọi điều xảy ra, bạn sẽ thấy thế giới này thật đáng sống. Ngược lại, nếu nhìn đời bằng tâm oán trách, phiền não, mọi việc sẽ trở thành gánh nặng. Cuộc sống sẽ trở nên mỏi mệt, đầy rẫy u uất và cay nghiệt. Nhiều người mong muốn bản thân xinh đẹp hơn, nhưng không biết rằng nét đẹp bền vững nhất chính là một tâm hồn thanh tịnh và tinh thần vui vẻ. Vẻ đẹp đó khiến người khác cảm thấy an yên, dễ chịu, chẳng ai nỡ ghét bỏ. Thật ra, mọi điều chúng ta nhận trong đời đều là kết quả của những gì ta đã gieo trước đó. Những gì ta đang làm hôm nay sẽ định hình cho tương lai mai sau. Cuộc sống cứ thế tiếp nối, nhân quả chẳng sai lệch bao giờ. Hiểu được điều đó, ta sẽ sống tỉnh thức hơn, bớt trách trời oán người, và an nhiên hơn khi đối mặt với nghịch cảnh. Phước báu không đến từ vận may, mà đến từ sự cần cù và cách sống mỗi ngày. Hãy khởi lòng từ bi, giúp đỡ những người nghèo khó, giữ tâm biết ơn để báo đáp ân tình sâu nặng, và sống với lòng tôn kính dành cho người, cho đời. Nếu bạn tin vào nhân quả, sẽ chẳng còn điều gì đáng tiếc xảy ra. Kiên trì làm việc thiện, giữ lòng vui vẻ, thì mai sau sẽ đón một tương lai tươi sáng và nhẹ nhàng. Khi bị người hiểu lầm mà không phân trần, đó là sự rộng lượng. Khi bị tổn thương mà không oán trách,
đó là lòng lương thiện. Khi bị vu khống mà không giận dữ, ấy là người đã có tu dưỡng. Chuyện thật, giả, đúng, sai, hãy để thời gian trả lời. Phẩm chất tốt hay xấu cũng sẽ được thời gian soi sáng tỏ tường. Đời người hơn nhau không nằm ở chỗ ai nhìn thấu bao nhiêu chuyện, mà ở chỗ ai biết xem nhẹ được những điều không đáng bận tâm. Tấm lòng rộng hay hẹp không phụ thuộc vào việc quen biết nhiều người, mà nằm ở khả năng bao dung với những người đã từng khiến ta tổn thương. Người biết chấp nhận thiệt thòi không phải là kẻ yếu, mà là người đủ bản lĩnh để đón nhận sự bù đắp xứng đáng về sau. Người biết nhường nhịn không hề mất mát gì ngoài cái tôi. Ngược lại, họ có được lòng người và vì thế trở nên cao quý. 5 nguyên tắc ứng xử trong đời. Dù có lý cũng nên nhẹ nhàng. Tính khí nóng nảy, lời nói cay nghiệt, dẫu tâm tốt đến đâu cũng khiến người khác e ngại. Hãy học cách hòa khí, vì một lần tha thứ là một lần tạo phúc. Lòng rộng thì phúc dày. Trước khi phê bình người khác, hãy tự soi lại bản thân xem đã hoàn thiện chưa. Nói ít không bằng nói đúng lúc. Gặp chuyện đừng vội nói nhiều, hãy nói đúng lúc, đúng cách, đó mới là trí tuệ. Khoan dung nhưng có giới hạn. Lần thứ nhất tha thứ là độ lượng, lần thứ hai là bao dung, nhưng đến lần thứ 3, nếu không dừng lại, sẽ biến thành nhu nhược. Bận rộn tránh thị phi, nhàn rỗi dễ phiền não. Đừng sợ việc nhiều, chỉ sợ không có việc gì làm khiến tâm trí dễ lạc lối. Hãy dè chừng khi quay đầu lại. Người đâm sau lưng bạn không phải là kẻ xa lạ, mà có khi lại chính là người bạn từng hết lòng đối đãi. Đừng sợ sẻ chia, chỉ sợ vừa quay lưng đi, câu chuyện lòng mình lại trở thành trò tiêu khiển trong câu chuyện đời người khác. Hành vi cao nhất trong giao tiếp là gì? Là dù với người gần gũi thân thiết nhất, vẫn giữ sự tôn trọng và lòng kiên nhẫn. Biết cách hóa giải muộn phiền là trí tuệ. Biết trao đi yêu thương là hạnh phúc. Chỉ cần nhớ, sáng nhất là mặt trời, có ơn lớn nhất là cha mẹ. Quân tử thì rộng lượng, tiểu nhân thường hay tính toán. Nhớ điều ấy, bạn sẽ có cách ứng xử đúng trong cuộc đời. 6 điều cần rõ ràng để sống an lành. Mỗi người đều có 2 con đường trong đời. Một con đường đi bằng tâm gọi là ước mơ. Một con đường đi bằng chân gọi là hiện thực. Nếu tâm cảm nhận không kịp, hiện thực sẽ nhạt nhòa. Nếu chân bước quá chậm, ước mơ sẽ rời xa. Trên đời, điều đau lòng nhất không gì bằng thương một người sâu đậm, nhưng họ lại hướng lòng về người khác, và ta thì vẫn si tình một cách ngốc nghếch. Mọi cuộc gặp gỡ hay chia ly đều do duyên định. Thuận theo duyên, sống yên ổn trong hiện tại chính là điều tốt đẹp nhất. Hạnh phúc không phải là nắm giữ được ai đó mãi mãi, mà là khi ta ở bên cạnh, người ấy cảm thấy an lạc, vậy là đủ. Lúc còn nhỏ, hạnh phúc thật đơn giản, chỉ là được ăn món mình thích, được chơi đùa thỏa thích. Lớn lên rồi mới hiểu, có một cuộc sống bình an, được làm việc mình yêu, được sống thật với lòng mình mới là điều hạnh phúc. Đời người đôi khi càng kỳ vọng nhiều, càng dễ thất vọng. Mộng ước nếu quá xa vời sẽ dễ dàng tiêu tan. Tâm nếu chất chứa quá nhiều sẽ khó lòng sẻ chia trọn vẹn. Có những người ta mãi không quên là bởi vì không nỡ. Cũng có những người nhất định phải quên vì họ không đáng để nhớ. Đừng quá tin vào đôi mắt, vì nhiều lúc thứ ta thấy chỉ là điều ta muốn thấy. Còn những điều không thích ta đã vô tình lướt qua mà chẳng nhận ra giá trị thật sự của nó. Người bị hiểu lầm không hề mất mát gì. Chính kẻ vội vàng phán xét người khác mới là người đánh mất cơ hội hiểu đúng một con người. Cuộc sống không phải chỉ riêng ta làm chủ, mà là sự phối hợp từ bao người, bao duyên.
Vì vậy, đừng vì chút lợi trước mắt mà đánh mất cả tương lai lâu dài. Hãy nhớ, điều gì có được nhờ vào sự hy sinh của người khác, nếu không trân trọng sẽ chẳng thể vững bền. Đời người rất ngắn, không đủ dài cho sự tiếc nuối. Đừng phí tâm vào những điều khiến bạn phiền lòng, dù chỉ là 1 phút. Nếu kết quả chưa đến, cứ mỉm cười, vẫn tâm mà bước tiếp. Gặp nhau nơi nhân thế, hãy trao nhau chút ấm áp. Đời mưa gió, hãy giữ cho mình chút lạc quan. Chỉ cần biết cách yêu đời, dung hòa mọi thứ, niềm vui và hạnh phúc sẽ dần lan tỏa, thấm sâu vào tâm hồn. Cuộc sống không phải là cuộc chạy đua, mà là chuyến hành trình trong chơi. Cảnh đẹp bên đường quan trọng, không kém gì điểm đến cuối cùng. Tâm trạng tốt, cảnh vật cũng vì đó mà trở nên an nhiên, tươi sáng. Dù hôm nay có bao nhiêu khó khăn, hãy tin rằng chỉ có hôm qua là không thể trở lại, còn ngày mai luôn có thể bắt đầu lại từ đầu. 7 điều nhỏ để sống một cuộc đời đáng giá. Hãy sống chân thành, vì cuộc đời vốn ngắn, chẳng ai biết được ngày mai. Mỗi ngày là một tiếp nối. Dù vui hay buồn, hãy bước vững vàng, dù là bước lùi hay bước tới. Gặp người nhỏ nhen, đừng nên tính toán, vì tính toán chỉ thêm phiền lòng. Gặp chuyện phức tạp, đừng để tâm quá nhiều, vì nghĩ ngợi chỉ khiến ta mỏi mệt. Khi bị hiểu lầm, hãy im lặng và mỉm cười. Thời gian sẽ là câu trả lời sáng suốt nhất. Không có mặt trời thì nghe gió thổi, ngắm mưa rơi. Không có hoa tươi thì hít hương đồng nội. Không có tiếng vỗ tay thì thưởng thức sự yên tĩnh một mình. Biết dừng lại đúng lúc, biết hít một hơi thật sâu để làm mới chính mình, đó là bản lĩnh sống. Dù không hoàn mỹ, hãy cứ sống tốt nhất có thể. Thế giới rộng lớn, lòng người phức tạp, sao tránh được những điều trái ngang. Hãy học cách bình tĩnh trước khó khăn, nhìn nhận lại bản thân khi thất bại, tha thứ lỗi lầm để mỗi ngày trôi qua trong bình yên, khiêm nhường trong hành xử, chân thành trong đối đãi, chừng mực trong mọi việc. Người kiên cường lâu ngày cũng có lúc mỏi mệt. Tình cảm để tâm quá nhiều cũng sẽ khiến lòng đau. Việc làm quá đà sẽ thành gánh nặng. Lời nói không kiểm soát sẽ trở thành sáo rỗng. Hãy giữ cho mình một tâm thế an yên để sống trọn vẹn, nhẹ nhàng trong cõi tạm này. Đã là cuộc sống thì không thể thiếu vị đắng ngọt bùi. Đã bước vào đời thì sao tránh khỏi tình người ấm lạnh. Ai mà chẳng mong một đời bình yên, thuận buồm xuôi gió. Ai mà không khao khát được giữ gìn tình nghĩa, không bỏ, không rời. Nhưng rồi, đời dạy ta hiểu, có những việc nhìn thấu được rồi, lòng sẽ nhẹ hơn. Có những người hiểu được rồi, cũng chẳng còn bận tâm. Làm người đôi khi đừng quá rạch ròi. Có lúc hết lòng hết dạ, vẫn bị trách hờn. Nhưng nếu ta sống chân thành, tử tế, không thẹn với lòng, thì cuộc đời sẽ có câu trả lời xứng đáng. Thói đời vốn không quan tâm bạn từng chịu bao nhiêu oan ức, trải qua bao nhiêu đau khổ. Người ta chỉ nhìn vào kết quả bạn có, chứ chẳng mấy ai nhìn thấy hành trình bạn đã vượt qua. Vậy nên, khi gặp giông gió cuộc đời, hãy dặn lòng, đi qua vùng bão, mặt trời sẽ lại lên. Đừng than ngắn thở dài, bởi có nói ra cũng mấy ai lắng nghe. Có những việc buông xuống được, sẽ thấy lòng mình nhẹ nhàng. Có những người chỉ cần nghĩ đến cũng khiến ta mỉm cười. Có những nỗi đau khi nghĩ thông suốt sẽ giúp mình mạnh mẽ hơn. Đừng quá bận tâm vào một điều chưa trọn. Đừng nghĩ quá nhiều mà biến đơn giản thành phức tạp. Chỉ cần giữ một tâm thái điềm tĩnh, một tấm lòng rộng mở, thì việc gì đến cũng sẽ nhẹ nhàng đi qua, để lại những tháng ngày an yên cho tâm hồn. Thấu hiểu giống như một chiếc cầu nối liền hai trái tim. Không có nó sẽ chẳng bao giờ đi từ bờ cảm xúc này sang bờ an yên bên kia. Cảm thông
Như một chiếc dù, người được che chở luôn cảm nhận được sự dịu dàng và ấm áp. Nếu thiếu đi hai điều đó, thế giới này sẽ trở nên lạnh lẽo và đơn độc biết bao. Thấu hiểu giúp ta rời khỏi vùng tối u buồn, giống như bươm bướm lặng lẽ bay ra từ kén sầu, giống như đi qua một cây cầu để đến với con đường lớn hơn, đẹp hơn. Tục ngữ có câu: lùi một bước, trời cao biển rộng. Khoan dung với người khác thật ra cũng là cách để đối xử tử tế với chính mình. Vì khi biết tha thứ, nụ cười sẽ ở lại với ta lâu hơn. Không ai là hoàn mỹ. Tình cảm dù đẹp đến đâu cũng sẽ có những lúc sức mẻ. Chỉ cần biết bao dung, ta sẽ nhận ra thế giới này vẫn dịu dàng hơn ta tưởng. Gặp nhau trong đời, dù chỉ một đoạn đường ngắn, cũng đã là một nhân duyên. Đừng để cơn giận vô minh cuốn trôi những ân tình tốt đẹp. Đừng để những cảm xúc nhất thời khiến ta hối tiếc muộn màng. Bởi ai rồi cũng sẽ có lúc mỏi mệt, buồn bã, thấy cả thế giới này như đang chống lại mình. Nhưng bạn ơi, đó chỉ là vì ta đang đứng trong bóng râm. Mặt trời vẫn luôn ở đó, chiếu rọi yêu thương mỗi ngày. Bao dung không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh của người hiểu chuyện. Tha thứ không phải là bỏ qua, mà là lựa chọn an yên cho chính mình. Vậy thì bạn nhé, hãy cùng nhau dựng nên những cây cầu thấu hiểu, cùng dương cao chiếc dù cảm thông, cùng sẻ chia những điều tốt đẹp nhất của cuộc sống, để thế giới này mãi ấm áp như ánh mặt trời ban mai. Cuộc sống ắt sẽ có những điều không như ý, sẽ có những người khiến bạn không hài lòng. Nếu không thể xem nhẹ và bỏ qua, bạn sẽ mãi sống trong những phiền muộn và mỏi mệt. Giữa người với người, khác nhau về kiến thức, khác nhau về quan niệm, khác nhau về sự tu dưỡng, nên cách nhìn nhận, cách xử lý vấn đề cũng chẳng bao giờ giống nhau hoàn toàn. Vì thế, va chạm, xung đột hay hiểu lầm đôi khi cũng chỉ là chuyện bình thường trong đời sống. Những lúc như vậy, tha thứ trở thành một phong độ, một cách tu dưỡng tâm hồn, giống như cây dù, che chắn và bảo vệ ta khi bước đi giữa mưa dông bão táp. Tha thứ không phải là yếu đuối. Đôi khi tha thứ cần một chút hy sinh, cần một tấm lòng rộng lượng, và có thể phải chấp nhận chút thiệt thòi. Nhưng tha thứ không phải là nhu nhược, mà là để con đường phía trước trở nên rộng rãi, thông đông và dễ thở hơn. Cuộc sống cũng như bầu trời, không phải lúc nào cũng xanh trong. Đôi khi mây đen kéo đến khiến lòng ta phiền muộn. Cuộc sống cũng chẳng tặng mãi cho ta những điều may mắn. Đôi lúc nó bắt ta nếm đủ đắng cay, ngọt bùi. Vậy nên hãy mở lòng, hãy tập sống thứ tha, bước qua những người, những việc khiến tâm mình mệt mỏi. Bạn sẽ nhận ra mình đang đứng ở nơi cao hơn, và tầm mắt sẽ thấy xa hơn, đến tận cuối chân trời. Khi được người khác tán dương, hãy vui một chút, nhưng đừng vội tin đó là sự thật. Vì đôi khi lời khen chỉ để lấy lòng. Khi bị người khác chê trách, buồn một chút cũng được, nhưng đừng vội giận dữ, vì đâu đó có thể là điều ta cần sửa mình. Nếu đời thực sự khổ, bạn sẽ không còn thời gian để than thở. Nếu sống quá vất vả, bạn chẳng còn sức để trách hờn, vì khi vẫn còn đủ tâm trạng để khóc than, nghĩa là mọi thứ vẫn chưa thật sự tận cùng. Dù ở đâu hay lúc nào, hãy luôn nhắc nhở chính mình: tôi sống là cho chính tôi. Chỉ cần không thẹn với lòng, chỉ cần làm tròn bổn phận của bản thân, thế là đủ. Số mệnh bắt nguồn từ nội tâm. Con đường bạn chọn cũng là vận mệnh bạn đang viết nên. Vì vậy, đừng bận lòng về quá khứ. Hãy sống trọn vẹn hôm nay và hướng ánh nhìn về tương lai. Ngày mai chắc chắn sẽ tươi đẹp hơn. Đời người trôi qua rất nhanh,
Nếu bạn có thể bước qua những lợi danh hư ảo thì sẽ chạm được vào những điều chân thật. Gặp chuyện rắc rối, giải quyết nhẹ nhàng. Vướng bận quá nhiều, học cách buông bớt. Nhường đường cho người khác là tránh được những bon chen vụn vặt. Xếp lại hành lý cuộc đời cho gọn nhẹ, mới có thể thảnh thơi đi hết một chuyến xa vạn dặm. Quang cảnh tươi đẹp nhất không đến từ đôi mắt, mà từ tâm hồn ta cảm nhận. Tình cảm sâu sắc không cần thốt ra lời, chỉ cần hành động cũng đủ để người ta cảm nhận. Mỗi khi gặp điều không vừa ý, hãy học cách nhẹ nhàng như nước. Nước luôn mềm mại, luôn âm thầm dung nạp rồi chuyển hóa mọi thứ. Không tranh cãi, không hơn thua. Nếu mỗi người đều có thể tu dưỡng đến mức ấy thì chẳng còn lo cho thế giới này thiếu bình an. Lòng người rồi cũng sẽ yên ổn. Tha thứ không phải vì người khác xứng đáng, mà là vì chúng ta xứng đáng được bình yên. Vậy nên hãy sống nhẹ nhàng và yêu thương nhiều hơn một chút. Vì đời là vô thường, nhưng lòng người có thể mãi mãi. Thời gian không giữ được tài sản hay nhan sắc, nhưng nó giúp bạn nhìn ra được lòng người thật giả. Ngày tháng không tự sinh ra tình cảm hay chân lý, nhưng nó giúp bạn thấy rõ ai là người đáng giữ, ai là người nên rời xa. Một con đường đi đã lâu mà không thấy hy vọng, hãy đổi hướng. Một sự việc nghĩ mãi không thông, hãy buông xuống. Một mối quan hệ lâu ngày không cảm được sự chân thành, hãy lặng lẽ rời xa. Một lối sống áp dụng đã lâu nhưng chẳng thấy vui, hãy bắt đầu thay đổi. Có câu, nước quá trong thì không có cá, người quá xét nét thì không có bạn. Tranh giành với người nhà, được phần lý nhưng mất phần tình. Tính toán với người yêu, rõ ràng rồi nhưng tình cảm cũng phai. Hơn thua với bạn bè, thắng rồi nhưng nghĩa cũng chẳng còn. Khi tranh luận ai cũng muốn đúng, nhưng cái mất đi là tình cảm, còn lại chỉ là tổn thương chính mình. Trắng là trắng, đen là đen, nhưng thay vì cố gắng phân định rạch ròi, hãy để thời gian làm thước đo. Bỏ đi cố chấp, dùng lòng khoan dung để nhìn người, xét việc. Thêm một chút nhiệt tình, một chút điềm đạm, một chút ấm áp, bạn sẽ thấy ánh mặt trời rọi qua cả những ngày ảm đạm. Đừng mong mọi người đều hiểu mình, đừng kỳ vọng mọi chuyện đều như ý. Cuộc sống không có khuôn mẫu, chỉ cần một trái tim trong sáng và một tâm hồn nhiệt huyết. Bận đến đâu cũng đừng quên giữ lại một chút thanh xuân. Mệt đến đâu cũng hãy dừng lại nghỉ ngơi một chút. Cuối cùng, chỉ cần bạn biết mình đang ở đâu và muốn đi đâu, thì dù chậm cũng không lạc đường. Tự nhắc bản thân mỗi ngày, tôn trọng người khác, khoan dung với lỗi lầm, cảm kích những ai giúp ta, và cả những ai từng là đối thủ, vì họ giúp ta mạnh mẽ hơn. Cuộc đời có hai điều không thể không làm, là bước đi, là dừng lại. Bạn đang dùng tâm trạng tích cực để thực hiện điều đó chứ? Tâm trạng tích cực chính là người bạn đồng hành tuyệt vời nhất. Hãy sống bình thản như nước, mềm mại nhưng không yếu đuối. Sống chậm lại một chút để lắng nghe chính mình, và để cuộc sống dịu dàng hơn với bạn. Từ hôm nay, lời cảm ơn chân thành từ Tâm An Phật Ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật Ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở.
Chúng tôi rất mong tiếp tục nhận được sự yêu thương và đồng hành của quý vị trong những video tiếp theo. Một lần nữa, xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị luôn an vui, bình an và vạn sự như ý.